Trung Quốc chìm trong biển nước, hàng loạt con đập vượt mức cảnh báo đỏ phải xả lũ khẩn cấp, 18 hồ chưa cùng xả nước khiến cho nhiều tỉnh ở Trung Quốc chìm. Hàng triệu ngôi nhà chỉ còn thấy nóc, ô tô trôi nổi khắp nơi như rác chảy thẳng xuống sông Dương Tử. Kính chào quý khán thính giả đang đến với tiêu điểm của kênh tin tức thời sự. Kính thưa quý khán thính giả, bản tin mới nhất ngày hôm nay, ban biên tập chúng tôi gửi đến quý vị những thông tin xoay quanh các thảm họa thiên nhiên khủng khiếp, bắt đầu càn quét những căn cứ quân sự và nơi đồn trú của các binh lính Trung Quốc. Dường như ông trời có mắt khi lời hô hào kêu gọi chuẩn bị cho chiến tranh của Tập Cận Bình vừa cất lên trước đó vài ngày, thì ngay lập tức mẹ thiên nhiên giáng xuống những cơn mưa mù trời lốc xoáy và trận mưa đá khủng khiếp nhắm vào những khu căn cứ quân sự và kho chứa vũ khí tối tân hiện đại bậc nhất của nước này, nhằm phục vụ cho cuộc chiến xâm lược lãnh thổ, lãnh hải của nước khác, gây ra những thiệt hại vô cùng lớn cho quân đội Trung Quốc. Thông tin này đã khiến cho người dân đại lục vui mừng hả hê chỉ vì phải sống trên một đất nước dưới sự cai trị độc tài, tàn bạo của một chế độ khát máu không gớm tay, làm ra những chuyện ác nhân ác nghĩa mà người dân vô tội đã bị liên lụy gánh chịu nhiều thảm họa tàn khốc. Màn trả thù tiếp theo của mẹ thiên nhiên dành riêng cho quân đội của nước này diễn biến như thế nào mà khiến cho quân Trung Quốc xâm lược hung hăng, tàn độc cũng phải run lên bần bật. Kính mời quý vị theo dõi phần thông tin chi tiết. Thưa quý vị, theo thông tin từ tờ báo địa phương cho biết, vào 13 giờ 30 phút tối ngày 17 tháng 7 vừa qua theo giờ địa phương, những cơn mưa lớn kèm mưa đá và lốc xoáy bắt đầu trở nên điên cuồng khi bất ngờ ập vào tàn phá khu căn cứ không quân Ngazi Gunsan của Trung Quốc nằm trên dãy núi cao Tây Tạng. Dù rằng trước đó khu vực này chỉ có những cơn mưa nhỏ. Đoạn video được quay lại từ vệ tinh cho thấy tại hiện trường xuất hiện những đám mây đen bao kín bầu trời, trong khi gió mạnh càn quét khu vực. Trận lốc xoáy kèm mưa đá đã nghiền nát khu nhà chờ của sân bay Ngazi Gunsan thành đống đổ nát. Nhiều hình ảnh cho thấy hàng chục chiến đấu cơ bị mưa đá đánh tan nát, đầu rách toang nằm chồng chơ. Nhiều chiếc khác thì xuất hiện rất nhiều lỗ hổng lớn trên mũi máy bay, hình nón kính buồng lái bị nứt bể toàn bộ. Thông tin cho biết thêm, lốc xoáy cũng xới tung toàn bộ đường băng và đường nhựa nham nhở như một quả bom vừa được thả xuống. Chưa kể 5 kho chứa vũ khí tối tân gồm súng, tên lửa, mìn, ngư lôi và 2 khu nhà cho quân lính đồn trú cùng thổi bay tan nát. Theo thông tin cho biết thì có khoảng 800 quân lính có mặt lúc thảm họa ập tới, nhưng thông tin không cho biết chính xác đã có bao nhiêu người đã thiệt mạng. Nhưng ngoại giới cho rằng với sức tấn công dồn dập của nhiều loại hình thiên tai cùng một lúc như vậy, thì số người sống sót chỉ đếm trên đầu ngón tay. Nhiều nguồn tin chúng tôi có được, Tập Cận Bình khi hay tin đã rất hoang mang vì đây là một trong những khu căn cứ chiến lược mang tính sống còn và rất quan trọng với quân đội Trung Quốc. Ông Tập đã ra lệnh phải tăng cường lực lượng tìm kiếm và cứu hộ và gắng sức đào bới lớp bùn dày và đống đổ nát để cứu người cũng như là thu gom lại những số vũ khí còn sót. Tuy nhiên, quá trình cứu hộ gặp nhiều khó khăn vì mưa lớn và việc di chuyển trong lớp bùn dày là điều không hề dễ dàng. Bất chấp thời tiết và điều kiện khắc nghiệt, công cuộc tìm kiếm những người mất tích vẫn đang tiến hành. Được biết, đây là khu căn cứ không quân được chính phủ Bắc Kinh bí mật cho xây dựng nằm cách hồ Pangong khoảng 200 km, là nơi chứng kiến hàng loạt vụ xung đột giữa quân đội Trung Ấn. Theo hình ảnh vệ tinh cho thấy, 1 tháng trước đây Bắc Kinh đã cho mở rộng quy mô của căn cứ này tăng gấp 5 lần so với trước, khi cho xây dựng hàng loạt những kho chứa vũ khí, kho tên lửa và cho mở rộng sân bay này trong vài tháng gần đây để có thể chứa thêm nhiều chiến đấu cơ. Dường như ngay cả ông trời cũng không muốn những âm mưu xấu xa của giới chức Bắc Kinh được thực thi. Kính thưa quý vị, trước hình thái thời tiết cực đoan như hiện nay tại Trung Quốc, cứ tưởng đâu đi đường mà gặp mưa đá trút xuống đầu là kinh hoàng lắm rồi. Nào ngờ trên đời lại còn có trận mưa dữ dội hơn thế rất nhiều, khiến người dân đại lục khiếp đảm hồn bay phách lạc. Dẫn nguồn từ SCMP, vào lúc 13 giờ chiều qua, một trận phong ba bão táp lại lần nữa quẩy tưng bừng tại các tỉnh miền Nam Trung Quốc. Đặc biệt là 2 tỉnh Giang Tây và Hồ Nam đang hứng chịu một trận mưa bão, kèm theo cả tỷ thứ vật thể bay sẵn sàng đáp xuống đầu của bất cứ người qua đường nào, xảy ra ở nhiều thành phố và thị trấn của 2 tỉnh này. Tờ Mirror của Mỹ cho biết, trận bão lớn đã cuốn bay những chiếc ghế bành cùng đồ đạc như mái tôn, gạch đá trên ban công của một tòa nhà cao tầng trong khu vực, khiến người đi đường rất sợ hãi vì lo sợ nguy hiểm luôn rình rập. Tuy nhiên, những vật thể lạ này không bay lên trời mà lộn vài vòng rồi hạ cánh một cách nặng nề xuống thẳng những con phố khu vực tòa chung cư đang tọa lạc. Kinh hoàng nhất là có hàng chục thương vong về người đã được ghi nhận. Nhiều thiệt hại về tài sản đã được báo cáo khi hàng loạt vật thể bay rớt xuống các xe ô tô, biển hiệu, cửa kính của nhiều cửa hàng. Đặc biệt là trận mưa sofa do một số cư dân của một tòa chung cư gần đó ghi lại khi đang bão to chớp giật. Thế nhưng có vẻ những người chứng kiến và quay phim giây phút thót tim đó lại không hề tỏ ra lo lắng nếu chẳng may ai đó bị những vật này rơi trúng đầu thì hậu quả sẽ ra sao. Ngược lại, họ lại tỏ ra phấn khích khi vừa cười nói vừa la hét khi tận mắt thấy sức mạnh của cơn bão. Thậm chí có người còn đùa cợt ai đó bay ra ngoài và ngồi lên chiếc ghế kia đi khi thấy nhiều đồ đạc hơn bay vèo qua. Sau khi được người dùng đăng tải trên mạng Weibo thì đoạn clip đã thu hút được hơn 500.000 lượt xem. Bên cạnh đó thì cơ quan dự báo thời tiết của Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo nguy hiểm đối với người dân tại khu du lịch do nước biển dâng cao tới mức nguy hiểm trong khi mưa bão vẫn tiếp diễn. Trước đó, vào chiều ngày 9 tháng 10,
một trận mưa đá kéo dài 40 phút với những hạt mưa to bằng quả táo để diễn ra tại nhiều khu vực của thành phố Trường Trị, Sơn Tây, Trung Quốc. Trận mưa đá cực lớn khiến giao thông bị đình trệ, gây ra không ít khó khăn cho cuộc sống của người dân. Cơ quan chức năng thành phố Trường Trị đã đưa ra mức cảnh báo màu cam đối với những hiện tượng mưa đá. Đồng thời người dân cũng được khuyến cáo nên hạn chế ra đường vào những ngày mưa bão để đề phòng những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra. Sau trận mưa đá khiếp đảm trên thì cộng đồng mạng Trung Quốc đã được một phen cười đau ruột với muôn vàn cách chống mưa đá tuy thô sơ nhưng rất công phu của nhiều chủ xe hơi. Để tránh những tổn thất xảy ra do mưa đá, một loạt xe hơi ở Trung Quốc đã được đắp chăn bông trùm kín với bìa cát tông. Hoặc cẩn thận hơn là đặt các tấm xốp cả ở kính trước và sau rồi bọc nylon trùm lên cho khỏi vỡ. Bên cạnh đó thì Trung Quốc nâng mức cảnh báo phòng lũ lụt nghiêm trọng. Việc nâng mức phản ứng khẩn cấp phòng lũ lên cấp 2 cho thấy tính chất nghiêm trọng của đợt lũ tại Trung Quốc lần này. Chính quyền xả lũ hồ chứa không báo trước, khiến nhiều người dân Trung Quốc bị cuốn trôi. Kính thưa quý khán thính giả, theo tờ báo Địa phương ngày 9 tháng 10 đưa tin, trong 7 ngày qua, khu vực phía Nam Trung Quốc đại lục đã hứng chịu lượng mưa đặc biệt bất thường. Hồng thủy diễn ra trên 8 tỉnh với hàng chục con sông và gần hồ chứa vượt mức cảnh báo lũ, làm 22,62 triệu người ở 11 tỉnh bị ảnh hưởng, nhiều người chết hoặc mất tích. Lễ Phố thuộc thành phố cấp thị Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc là một trong những nơi phải hứng chịu thiệt hại nặng nề nhất. Người dân bị nạn tiết lộ rằng chính quyền xả lũ nhưng không báo trước, tạo thành thiệt hại to lớn về tính mạng và tài sản của người dân nơi đây. Nhiều thôn làng đã bị mất nước mất điện, lượng lớn ngôi nhà đã bị sập, rất nhiều người đã bị nước lũ cuốn trôi, nhưng phía chính quyền địa phương lại tuyên bố rằng không có thương vong về tính mạng người dân. Thị trấn Giang Đông, thị trấn Hoa Cống, thị trấn Liễu Châu và Tô Châu, Bình Lạc thuộc thành phố Vũ Hán, Hồ Bắc. Tuần trước do mưa bão liên tục trong nhiều ngày, chính quyền xả lũ hồ chứa nước không báo trước tạo thành lũ lụt nghiêm trọng. Thị trấn Giang Đông có 2 con sông giao nhau, hồ chứa nước Đại Giang ở thượng nguồn xả lũ, cộng thêm một con đập chứa nước cỡ nhỏ bị vỡ, khiến toàn bộ thị trấn này cùng thị trấn Hoa Cống và thị trấn Liễu Châu ở lân cận cũng bị ngập lụt. Bà Trần, người dân bị nạn ở thị trấn Giang Đông chia sẻ với kênh truyền thông ở hải ngoại, nói rằng chính quyền xả lũ không báo trước, nước lũ cuốn trôi tất cả mọi thứ, trong đó bao gồm rất nhiều người và xe cộ. Có cụ già 90 tuổi ở địa phương nói cả đời cụ chưa từng nhìn thấy trận lũ nào lớn như vậy, lớn hơn cả năm 2020. Bây giờ mọi thứ chỉ có thể bắt đầu lại từ đầu, chính phủ không có cứu tế gì cả. Hôm 16 tháng 7 bà đã phải chịu đói cả ngày, đợi đến hôm sau mới nhận được một ít bánh mì và nước uống. Bà Trần nói thêm, nước trong hồ chứa đều đã đầy và tràn ra ngoài. Chúng tôi không hay biết, trận lũ thật quá đáng sợ, chỗ cao nhất phải ngập đến hơn 3 mét. Nó cuốn trôi hầu như tất cả mọi thứ, rất nhiều người đã chết. Chính quyền không hề báo trước về điều này, còn có rất nhiều địa phương khác nữa. Mỗi địa phương đều có hơn chục người chết. Những ngôi nhà cũ tất cả đều đã đổ sập, còn có những người già thì bị thương. Bây giờ có một vài người đang ở trong bệnh viện. Ở đây đã mất nước mất điện từ đêm ngày 17 tháng 7 đến tận bây giờ. Ông Vương, người dân bị nạn ở thị trấn Liễu Châu, phẫn nộ chỉ trích thảm họa lũ lụt này không phải là thảm họa tự nhiên mà là thảm họa do con người gây nên. Chính phủ che giấu thảm họa và lại không làm gì cả. Vật tư cứu trợ rất khan hiếm, không đủ để phân chia cho người dân bị nạn. Ông Vương nói, đây còn không phải là do con người làm ra hay sao? Xả lũ hồ chứa mà không báo trước. Cả hai bên bờ sông đều bị thiệt hại nặng nề, nhà cửa bị nước nhấn chìm, có nhà thì bị sập, có nhà thì bị hư hại nặng. Chính quyền không có bố trí cho người dân bị nạn, chúng tôi phải ở nhờ nhà người thân bạn bè. Ngôi làng phía trên của chúng tôi bị ảnh hưởng rất nghiêm trọng, dòng lũ mang theo đất đá, nhưng phía chính quyền lại nói không có thương vong. Ấy là bên phía chính quyền đã giấu nhẹm đi, không có báo cáo. Tôi biết có mấy người đã thiệt mạng, có một người ở cùng làng tôi năm nay mới hơn 20 tuổi đã chết rồi, là do bị nước cuốn trôi. Cho đến nay, lũ lụt đã ảnh hưởng đến cuộc sống của mấy triệu người ở 11 tỉnh, khu tự trị và thành phố, bao gồm Giang Tây, Hồ Nam, Hồ Bắc, Quảng Đông, Phúc Kiến, Quý Châu, Hồ Bắc và Hồ Nam. Tuy nhiên, các phương tiện truyền thông chính thức của Đảng Cộng sản Trung Quốc lại không đưa tin, các trang mạng lớn cũng chỉ đưa tin một cách hời hợt. Người dân bị nạn ở Tô Châu nói rằng trước mắt họ vẫn đang dọn dẹp, nước vẫn đục ngầu và không thể sử dụng được. Cô Du, người dân bị nạn ở Tô Châu, Vũ Hán, cho hay mưa bão kéo dài trong một thời gian dài. Khi chính quyền xả lũ, những con đường lớn sẽ bị ngập lụt và trở thành dòng lũ. Hàng năm, chúng tôi đều lo lắng về điều đó. Không những thế, truyền thông nhà nước Trung Quốc cũng phớt lờ không đưa tin về lũ lụt 11 tỉnh phía Nam, khiến không ít người dân vô cùng phẫn nộ. Theo Celestina ngày 17 tháng 7, miền Nam Trung Quốc từ đầu tháng đến nay đang phải hứng chịu lũ lụt nghiêm trọng, hiện có khoảng hàng trăm con sông và gần 800 hồ chứa nước đang ở mức báo động. Người dân 11 tỉnh đang phải chịu đựng mất mát to lớn về người và của, nhưng truyền thông nhà nước Trung Quốc lại phớt lờ không đưa tin. Mưa lũ không ngừng, gây thiệt hại cho 22,62 triệu người dân, 230.000 người bị buộc phải sơ tán khẩn cấp.
trong đó có các tỉnh khu là Hồ Bắc, Quảng Đông, Phúc Kiến, Chiết Giang, Giang Tây, Hồ Nam, Hồ Bắc Quý Châu và Vân Nam. Thành phố ngập nước, nhà cửa đổ sụp, đường xá sụt lún, đồi núi sạt lở, mùa màng mất trắng, đến nay tình hình thiên tai vẫn không ngừng lan rộng. Người dân giấu tên ở Tô Châu và Hồ Bắc nói, hầu hết tầng 1 của nhà dân, cửa hàng đều bị ngập hết cả. Thiệt hại quá to lớn rồi, ví như xe cộ, đồ điện đều bị ngâm trong nước hết cả. Người dân giấu tên ở Vũ Hán, Hồ Bắc nói, giờ trước mắt hẳn là không có chính sách hỗ trợ nào cả. Từ những bức ảnh đăng trên mạng có thể thấy được tình trạng nghiêm trọng như thế nào, nhất là thiệt hại về kinh tế, thiệt hại nhiều lắm. Nhiều cư dân mạng nhắc nhở người dân gần đó phải chú ý, đặc biệt là những con đập nhỏ được xây dựng trong 20 năm qua, rất nhiều các công trình đều là bã đậu phụ, thời gian dài rất là nguy hiểm. Từ những video được cư dân mạng đăng tải, chúng ta có thể nhìn thấy lượng lớn người dân sống gần đập chứa nước Vũ Hán ở Hồ Bắc đã bắt đầu sơ tán. Họ lo lắng con đập có thể bị vỡ bất cứ lúc nào. Lũ lụt miền Nam Trung Quốc nghiêm trọng là thế, rất nhiều cư dân mạng không khỏi thắc mắc tại sao truyền thông nhà nước nhất loạt đều không thấy đưa tin. Trên Weibo hầu như không thấy có bản tin nào về điều này. Thành phố bị ngập, đường xá sụt lún, đồi núi bị sạt lở, nhưng tin tức được đăng trên WeChat, TikTok chỉ thấy khoe khoang thành tích ưu việt của kinh tế vỉa hè được chính quyền cổ súy trong thời gian qua. Nào là một gian hàng có thể kiếm được 9.000 nhân dân tệ trong một ngày, vẽ ra khung cảnh tươi đẹp tẩy não người dân ngày này qua ngày khác. Tuy nhiên, trong cuộc sống hiện thực trước mắt thì có bao nhiêu người dân vùng lũ giờ đây đã trở thành người vô gia cư, không có nhà để về, có không biết bao nhiêu người già và trẻ em bị nước cuốn trôi. Các phương tiện truyền thông chính thức của Trung Quốc đã cố tình nhẹ nhàng hóa lũ lụt nghiêm trọng như vậy. Cư dân mạng cho biết, trong số 50 bản tin hàng đầu được đăng trên Weibo, chỉ thấy có một bản tin đề cập đến lũ lụt ở miền Nam, hơn nữa đưa tin một cách rất hời hợt. Trong khi lại có đến 7 bài hot đưa tin về vấn đề dịch bệnh Covid ở Ấn Độ Đông Nam Á, tập trận Biển Đông và tàu ngầm Mỹ va chạm vật thể lạ ở Biển Đông. Có người đã đăng tải dòng cảm xúc rằng, trên điện thoại di động của tôi, trên mục tin tức của các phương tiện truyền thông nhà nước, các trang web có rất ít tin tức về bão lũ ở miền Nam. Nhìn vào thì thấy như trận lũ đã quét qua nhiều tỉnh và thành phố ở phía Nam, gây ngập trên diện rộng, làm vô số thôn trấn và đường phố bị chìm trong nước, khiến đường xá sụt lún, giao thông gián đoạn, như thể chúng chưa bao giờ xảy ra vậy. Có cư dân mạng không khỏi bức xúc, sống chết của đồng bào, họ không chút quan tâm, còn sống chết của người Ấn Độ, châu Á, châu Âu, Việt Nam lại khiến họ đau đớn như chết cha chết mẹ vậy. Đây có phải là ăn cây táo rào cây sung hay không? Tất nhiên là vậy. Tiền họ kiếm là của người dân Trung Quốc, còn điều họ quan tâm lại là chuyện sống chết của nước khác. Những lời tiên tri, dự ngôn về Trung Quốc năm nay là đúng sao? Thật thảm khốc, thật kinh hoàng, lúa gạo sẽ đầy đồng mà chẳng có người ăn. Nạn châu chấu, lũ lụt vậy, lấy đâu ra lúa tốt trên đồng? Phải chăng chỉ ra rằng sự cố công gom mua, tích trữ lương thực vừa qua của chính quyền Trung Quốc là vô tác dụng, lúa gạo đầy kho mà chẳng có người dùng. Và thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình thời sự hôm nay của Trang tin Việt Nam. Để bỏ lỡ những thông tin nóng hổi đa chiều của chúng tôi, quý vị hãy bấm like, share, đăng ký kênh để nhận được thông báo mới nhất khi chúng tôi phát sóng. Còn bây giờ xin thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.